hôm qua mày đi đâu hả? Hôm qua mày đi đâu hả thằng kia? Valentine rồi ha ha, đi chơi dễ lắm rồi nha. Làm gió, làm gió xuống nhanh đâu, còn không? Còn không hay là để ngoài bụi thôi hả? Hả còn không? Mon đâu? Đừng kéo đây, đây kéo. Mày biết trên Facebook là bao nhiêu người đòi hiếm mày không hả? Hả cách nha, cách nha, cách chim nha, nha nha, chưa nghe chưa, chưa nghe chưa. Nè kéo tính đi sao đây hả? Ai cho đi chơi hả? Sảnh ra là chạy đi hả? Hả giờ sao đây? Đây đi qua kia.